pháo mà mày nói gì vậy? Phút chưa? Ở đó hình như hết rồi. Ở dưới nó có mấy cái xe bắn pháo hay gì vậy mày? Mấy giờ rồi? Mấy giờ? Thấy trái pháo văng lên không Đức? Nhìn dưới á, thấy trái pháo văng lên luôn. Mày đứng không? Đã thiệt. Ảo vãi.